Anh là một người con trai hiếu thảo, luôn tự hào về điều ấy. Từ nhỏ, anh đã nghe mẹ kể bao câu chuyện vất vả nuôi anh khôn lớn, nên khi lập gia đình với Hương, cô gái dịu dàng, từng là nguồn vui của anh thầm hứa sẽ không bao giờ làm mẹ buồn. Nhưng cuộc sống hôn nhân không đơn giản như anh tưởng. Mẹ anh, bà cụ một mình ở quê lên ở chung hay than vãn về đủ thứ. Con dâu nhà ta nấu cơm nhạt thế, nhà cửa bừa bộn, con trai vất vả thế mà nó chẳng biết thương. Những lời ấy vang lên mỗi bữa cơm. Anh Minh không ngần ngại quay sang vợ, giọng nghiêm nghị: mẹ chỉ có một thôi, em nhịn đi cho mẹ vui, em là con dâu, phải hiếu thảo chứ. Hương cắn môi, nuốt nước mắt. Cô nhịn lần đầu vì tình yêu, nhịn lần thứ 10 vì nghĩa vụ làm vợ. Nhưng mỗi lần nhịn, tim cô lại rỉ máu một ít. Đêm khuya, khi Minh ôm vợ ngủ, anh không hay biết những giọt lệ lặng lẽ rơi trên gối. Hương yêu anh, yêu con gái nhỏ 2 tuổi, nhưng nỗi oán hận dần tích tụ như đám mây đen. Cô bắt đầu ít nói, ít cười, và những cái ôm ngày xưa giờ chỉ còn là khoảng cách lạnh lẽo. Một buổi tối mưa tầm tã, mọi chuyện vỡ òa. Mẹ anh lại cằn nhằn vì Hương quên mua thuốc bổ cho bà. Minh quát vợ ngay trước mặt con gái: em không biết nghĩ cho mẹ sao, mẹ chỉ có một mà. Hương đứng sững, giọng run run nhưng kiên quyết: anh ơi, em cũng chỉ có một, em là vợ anh, là mẹ của con anh, em nhịn mãi rồi, em mệt quá. Cô quay vào phòng, lặng lẽ xếp quần áo vào vali. Minh ngồi ngoài sofa, tim đau như cắt. Anh nhớ lại lời cha ngày cưới: con ơi, làm chồng là phải giữ cho vợ chồng hòa thuận, hiếu với cha mẹ là phải, nhưng hiếu mù quáng sẽ phá nát cả nhà. Lần đầu tiên anh thấy rõ mình đã làm con trai giỏi nhưng chưa bao giờ làm trụ cột đúng nghĩa. Anh đã dùng danh hiếu để che đậy sự yếu đuối, để không phải đối mặt với mẹ, để không phải đứng về phía vợ. Đêm ấy Minh không ngủ. Anh nhớ những đêm Hương thức trắng chăm con ốm, nhớ nụ cười mệt mỏi của cô khi anh về muộn, nhớ cách cô vẫn gọi mẹ ngọt ngào dù bị trách móc. Anh nhận ra vợ chồng là gốc rễ của gia đình, gốc lung lay thì con cái sao xanh tốt, cha mẹ sao yên lòng. Sáng hôm sau, Minh quỳ trước mẹ, giọng nghẹn ngào nhưng vững vàng: mẹ ơi, con hiếu với mẹ cả đời, nhưng con cũng phải làm chồng, làm cha. Mẹ và Hương đều là người con yêu thương nhất. Con không muốn nhà mình tan nát vì con không biết cân bằng. Rồi anh ôm vợ, nước mắt anh rơi: anh sai rồi Hương, anh tưởng hiếu là bên mẹ, hóa ra là ngu muội. Từ nay anh sẽ giữ cho em ấm êm, để mẹ cũng an lòng khi thấy con cháu sum vầy. Hương khóc trong vòng tay anh. Lần đầu tiên sau bao tháng, cô cảm nhận được hơi ấm thật sự. Mẹ anh ban đầu ngạc nhiên, sau đó cũng lau nước mắt. Mẹ già rồi, chỉ muốn con hạnh phúc, mẹ không muốn làm con khổ. Từ đó, gia đình anh trở nên khác. Anh vẫn thăm nom mẹ, vẫn mua quà biếu bà, nhưng anh học cách nói chuyện nhẹ nhàng, tôn trọng vợ trước mặt mẹ. Hương cũng mở lòng hơn, cùng anh chăm sóc mẹ chu đáo. Con gái họ cười vang mỗi bữa cơm, và ánh mắt mẹ anh giờ đây tràn đầy tự hào. Anh Minh hiểu ra chân lý: hiếu không phải là nghiêng về một phía, mà là giữ cho cả nhà yên ổn. Khi vợ chồng thuận hòa, con cái ấm êm, ấy chính là món quà lớn nhất dành cho cha mẹ. Kẻ chỉ biết làm con hiếu mà quên đạo vợ chồng, cuối cùng sẽ mất cả hai. Còn người biết cân bằng tình và lý mới là hiếu chân chính. Hiếu khiến cả nhà sum vầy, hạnh phúc trọn vẹn.